Welcome to Google Sheets. Xin chào các bạn đến với Google Sheets. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về chủ đề lọc dữ liệu với hàm query và start with and quit not. Thì trong các video lần trước tôi cũng đã hướng dẫn các bạn trong các phần 1, 2, 3, 4, 4. Thì tôi cũng đã hướng dẫn các bạn trong các video thì về hàm query. Thì hôm nay chúng ta tiếp tục với hàm query với start with and quit not. Thì trong cái phần 5 này chúng ta sẽ tìm hiểu, đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu với start with là nó như thế nào. Thì nó là mục đích nó sẽ tìm bắt đầu với, ví dụ như trong cái chuỗi tên sản phẩm này nó sẽ bắt đầu với, thì chúng ta muốn tìm bắt đầu với chữ S thì nó sẽ tìm cái từ S đầu tiên trong cái chuỗi này và nó tìm ngược ra phía sau. Thì nếu chúng ta nó tìm cái từ đầu tiên nó thỏa mãn so với cái tự tìm kiếm thì nó sẽ trả về. Ví dụ ở đây trong cái as with này chúng ta start with này chúng ta tìm với siêu thì chúng nó sẽ tìm qua cái từ đầu tiên, thì nó nếu đúng thì nó trả về. Thì ở đây chúng ta có thể tìm một ký tự, hoặc ở đây trong cái mã đơn hàng chúng ta cần tìm 4 ký tự, đó là bắt đầu với một thang 100 thì nó sẽ tìm. Và như vậy chúng ta sẽ tìm với ví dụ như bên thành tiền chúng ta muốn tìm ký tự đó là bắt đầu với là số 2 thì nó sẽ tìm. Và ví dụ như kho bán hàng chúng ta sẽ tìm bắt đầu là chữ H, ký tự H thì nó sẽ tìm về những cái ký tự bắt đầu bằng chữ H. Ví dụ như Hà Nội là bắt đầu H, Huế, Hồ Chí Minh nó bắt đầu H thì nó sẽ tìm về như vậy. Thì ở đây chúng ta sẽ tìm làm lại với cái hàm query thì chúng ta thấy nó giống như ở cái đấu số phía trước nó giống như nhau. Thì ở đây chúng ta bắt đầu thêm là cục A, chúng ta bắt đầu start with với là H, thì ở đây nó là một test cho nên nó phải có nháy đơn, chúng ta enter thì chúng ta thấy nó trả về kết quả là như vậy. Tôi làm lại cho các bạn thấy. Đầu tiên chúng ta là query, hàm query và data chúng ta cũng lấy lại từ A1 đến Y, sau đó chúng ta là select A, B, A, G, Y, where là cột A, start with. Chúng ta chú ý nó viết hoa viết thường nó vẫn hiểu nha. H thì đó nó sẽ trả về tất cả những cái ký tự nào của cái kho bán hàng bắt đầu ký tự H. Ví dụ như ở đây tôi thay đổi bằng D thì nó sẽ lọc ra những ký tự nào bắt đầu bằng D là có Đà Nẵng. Đó, chúng ta thấy như vậy. Và ví dụ như nếu chúng ta muốn tìm theo bậc số thì chúng ta có thể start with, ở đây chúng ta thay bằng không cần giấy nhớ đơn thì chúng ta vẫn có thể nhập số. Ví dụ như bắt đầu bằng số 2 thì nó cột không tìm thấy, thì do nó cột đầu tiên cột A cho nên chúng ta thay đổi bằng số thành tiền thì cột Y nó là 22, nó sẽ lọc ra bắt đầu như vậy. Thì ở đây nó start with nó là bắt đầu thì phủ định của bắt đầu chúng ta cần thêm not start with thì cho nó sẽ trả về là không bắt đầu với. Đó, chúng ta chú ý là như vậy. Thì ở đây nó vẫn giống như có phía trước, ở đây chúng ta đều tìm kiếm bắt đầu là query và các đấu số phía trước where nó vẫn giống như nhau. Chúng ta chịu thêm đó là so với start with là nó thêm chữ not ở phía trước của cột cần tìm. Thì ở đây tôi muốn đưa tham chiếu ô chúng ta để chúng ta tìm. Ở đây cột thành tiền cột Y nó là một số number cho nên nó cần phải là không có dấu giấy đơn nhưng phải có giấy đôi. Và chúng ta chú ý là như vậy. Và chúng ta enter thì nó sẽ ra về kết quả. Và chúng ta sẽ nhập lại chúng ta để tìm hiểu. Ở đây chúng ta qua chúng ta còn cột Y not cột Y start with bắt đầu với đó, chúng ta thấy nó đã trả về đúng kết quả như chúng ta cũng cần tìm, đó là như vậy. Thì ở đây chúng ta thấy là nó không bắt đầu với số 2, ở đây nó sẽ loại bỏ các thành tiền nào có cái đấu số đầu tiên là số 2. Ví dụ ở đây chúng ta muốn tìm là trong cái số
loại bỏ đi là số 5 thì nó sẽ lọc ra và loại bỏ đi thành tiền bắt đầu bằng số 5, thì đó là not start with, thì chúng ta thấy là nó phủ định của start with, thì đó như vậy. Thì tiếp tục theo chương trình thì chúng ta sẽ tìm với end with, thì end with nó là bắt đầu ở phía sau, nó tính phía trước, thì start with thì chúng ta bắt đầu từ trước về sau, thì ngược lại là end with nó sẽ bắt đầu từ sau về trước. Thì ở đây nó sẽ tìm từ phía sau về trở lại phía trước. Thì chúng ta tìm trong cục B này, chúng ta muốn tìm là cái mã đơn hàng nào có hai số cuối là bằng 35, thì chúng ta sẽ nhập vào trong cái này, là cũng tương tự như vậy. Và cục B and with là 35. Chúng ta chú ý ở đây 35 nó là một test, tại vì nó có số tham ở phía trước, cho nên nó sẽ là một test, cho nên chúng ta là có nháy đơn chúng ta and with là nó sẽ trả về kết quả là như vậy. Thì chúng ta nhập lại, chúng ta sẽ thấy chúng ta mượn lại các ký tự đấu số ở phía trước đó. Ví dụ như nếu chúng ta còn cột B and with là 335, chúng ta tìm và chúng ta enter, chúng ta thấy trả về một đơn hàng là chỉ có một đơn hàng duy nhất, đó là có 3 số đuôi là 335, thì đúng với kết quả chúng ta cần tìm. Thì đó là and with. Thì ngược lại and with, phủ định của and with tức là not and with, thì chúng ta tìm là chúng ta thêm ký tự not vào phía trước. Thì chúng ta ở đây tôi muốn đưa lại tham chiếu ô để chúng ta cần dễ tìm theo dõi tiếp. Thì chúng ta chú ý là tham chiếu ô, thì chúng ta thêm tham chiếu ô là nếu nó một số thì nó là bằng dấu nháy đôi và cái ô tham chiếu và dấu nháy đôi chúng ta như vậy. Thì ở đây chúng ta sẽ tìm cục Y, nó là không bắt đầu với ô S2, đó là không bắt đầu với 2000, thì chúng ta sẽ tìm thấy nó sẽ loại bỏ đi tất cả các số đuôi là không bắt đầu với 2000. Ở đây chúng ta nếu thay mã bằng mã đơn hàng, tôi sẽ nhập lại cho các anh chị em chúng ta thấy là chúng ta tìm theo mã đơn hàng, thì và chúng ta lấy lại các đấu số phía trước của hàm query, chúng ta thêm not là cột B and with là không bắt đầu với, nó là một test cục B tức là cục test, chúng ta thêm dấu nháy đơn. Chúng ta enter, nó sẽ trả về kết quả là cái đơn hàng nào không bắt đầu là số đuôi là 2000. Ví dụ như chúng ta không bắt đầu với 29 thì nó sẽ loại bỏ đi tất cả những dòng nào có số đuôi là 29. Ví dụ đây 30 thì chúng ta sẽ số đuôi là 30, nó sẽ loại bỏ đi tất cả những đơn hàng nào không có số đuôi là 30 đó. Có số đuôi là 30 thì nó sẽ loại bỏ. Thì chúng ta đã tìm hiểu về hàm query với start with, end with, not, thì chúng ta tôi đã giới thiệu qua các bạn như vậy. Thì nếu các bạn có gì thắc mắc, chúng ta có thể để lại dưới bình luận và comment để chúng ta cùng trao đổi. Thì các bạn có thể vào sheet link file để chúng ta quét mã QR code và tải file về để thực hành và làm theo. Thì một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn thấy video hay, xin các bạn like, subscribe và chia sẻ cho mọi người cùng theo dõi. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều.